mùi cà phê hòa cùng mùi bánh mì nướng thơm lừng. Thỉnh thoảng tiếng cười khúc khích của con vang lên từ phòng ngủ. Âm thanh ấy với tôi là bản nhạc dịu dàng nhất trên đời. 7 giờ rưỡi, tôi vội vã rời nhà, gửi con cho bà ngoại rồi đến công ty. Tôi làm việc ở một văn phòng truyền thông. Công việc không quá áp lực nhưng đòi hỏi sự sáng tạo và tỉ mỉ. Có những ngày deadline dí sát, tôi mệt mỏi đến mức chỉ muốn ngả lưng vài phút. Nhưng rồi tôi lại nghĩ đến gương mặt nhỏ bé của con gái, đôi tay bé xíu luôn vươn ra khi thấy mẹ về. Nghĩ vậy tôi lại có thêm sức để cố gắng. Buổi trưa, tôi ăn vội hộp cơm văn phòng rồi tranh thủ đọc vài trang sách. Tôi vẫn giữ thói quen ấy từ thời đại học, như một cách để tâm trí mình có nơi trú ẩn nhỏ. Chiều về, con phố đông nghẹt xe, những ngọn đèn vàng dần sáng lên, len lỏi giữa dòng người. Lòng chỉ mong về nhà thật nhanh. Vừa bước vào cửa, cô nghe tiếng bí bố. Mama. Chồng đang đút cháo cho con. Thầy vừa về liền cười. Em về rồi à? Nãy đến chút hả? Tôi gật đầu cười hào khoác, chạy lại bế con. Xong cười khanh khách, tay vỗ vào má mẹ. Giây phút ấy, mọi mệt mỏi trong ngày như tan biến. Bữa tối đơn giản, canh rau, cá kho, thêm chút rau luộc, không sang trọng nhưng đủ ấm áp. Chồng kể vài chuyện ở công ty. Tôi nói về ý tưởng dự án mới. Thỉnh thoảng chúng tôi cùng bật cười vì con làm rơi muỗng hay bày trò nghịch ngợm. Sau khi ru con ngủ, tôi ngồi lại bên bàn nhỏ, nhìn ánh đèn ngoài cửa sổ. Thành phố vẫn sáng, dòng xe vẫn trôi, còn tôi thấy lòng bình yên đến lạ. 30 tuổi, tôi không còn nhiều bốc đồng như tuổi đôi mươi, cũng chưa đạt được hết mọi ước mơ của mình. Nhưng tôi biết hạnh phúc đôi khi chẳng cần quá nhiều. Chỉ là buổi sáng có người nói chào em, vì tôi có tiếng con gọi mama. Cô khẽ quay sang nhìn hai cô, hay cho con đang ngủ. Chồng gác tay lên trán, còn Sam nằm quần tròn trong chăn. Mình mỉm cười trong giấc mơ. Tôi khẽ mỉm cười. Cuộc sống không